Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long 47 xin giới thiệu video di vật liệt sĩ sư đoàn 2, trung đoàn 4, sư đoàn 6 rừng Sát, Nhân Trạch, Đồng Nai. Mời quý vị cùng các bạn tiếp tục đón xem. Tôi cũng là dân về đây ở 20 năm rồi. Thì nghe nói là khu di tích lịch sử rừng Sát đây, anh em tôi cũng vào để vừa là tham quan, vừa là quay cho quý vị và các bạn biết những khu di tích, những báu vật lưu niệm giữ lại. Thế là có giới thiệu thì các bạn mới biết. Ai mà đến Nhân Trạch, Đồng Nai thì xin mời đến. Ai cũng có điều kiện mà đi thăm cả. Nếu ai không có điều kiện thì xin mở YouTube Thanh Long 47 để xem thêm nha. Rồi xin chào. Chúc anh sức khỏe hạnh phúc. Thân chào. Bạn này hướng mắt về để mình quay tất cả những cái khu trưng bày di tích địa đạo, các bạn tham quan biết cái chiến sự hào hùng của ông cha ta đã hơn 40 năm. Giờ này là khu trưng bày, xin mời tất cả các bạn tham quan những cái đồ lưu niệm. Xin chào Thanh Long 47 Nhân Trạch, Đồng Nai. Vâng, xin mời quý vị và các bạn. Tôi thì cũng không phải là diễn viên du lịch, mà tôi cũng bây giờ cũng không phải là còn ở quân ngũ nữa, mà tôi bây giờ là cựu chiến binh của xã Phước An, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai. Di tích lịch sử của địa đạo Nhân Trạch. Bây giờ mời quý vị và các bạn xem tôi giới thiệu qua những núi dấu tích, những thời kỳ đào địa đạo, đào hầm, nên người ta gọi là địa đạo Nhân Trạch, để chiến thắng đối phương là cũng nhờ vào cái lực lượng đào hầm ngầm địa đạo. Từ bên này qua sang bên kia thì lát nữa là chúng tôi sẽ giới thiệu sau phần trước mắt. Mời quý vị xem khu di tích lịch sử trưng bày của địa đạo Củ Chi. Đây là dân quân du kích đang đào hầm địa đạo đây. Và nói cha ông ta, các anh các chị ngày xưa là rất khổ cực. Xin chào Thanh Long 47. Biết được. Vâng, thưa các bạn, chỉ đơn giản là một cái sọt, một chiếc sọt bằng tre, một cái xẻng, một đôi chân trần và tất cả những áo quần, nói chung là phải vô trong hầm thì không thể nào mặc. Các bạn hãy nhìn lại những chiến sự hào hùng của ông cha ta đã đào những như thế này để có một cái địa đạo mà làm nên lịch sử hào hùng chiến thắng Hội Xâm. Vâng, thưa các bạn, mình xin quay tiếp tục. Đây là chỉ mừng mặt quay xuống các bạn. Anh vô anh coi, anh rờ cái xuống cái thứ nó còn ấy không? Đó các bạn. Đây là của ông. Ở trên đất nước Việt Nam ai cũng biết những cái cảnh khổ cực của cha ông ta ngày trước mình mới có chiến thắng 75. Thưa anh, hồi xưa anh ở binh đoàn nào? Tôi thì không đi dự mặt trận này, tôi ở 310 quân khu 7. Còn đây là mấy đơn vị này là thuộc lộ anh của chúng tôi rồi. Nên là mấy ngày là đi trước. Vâng, vậy thì xin anh giới thiệu sơ lược một cái nét của cái trưng bày này. Trưng bày này xin mời với anh, đây là những đồ dùng của bộ đội du kích, của bộ đội rừng Sát. Một đèn dầu này, cái cặp lồng này là của Mỹ này, nồi đất này là của mình này, diều búa này, đây là cặp lồng của Mỹ này mà bộ đội ta lấy được để xài và đánh lại đối phương. Đây là thùng đạn, đây là con lê cắm vào. Xin mời tất cả các bạn hãy tiếp tục qua một cái khu trưng bày phía bên trái của cái khu trưng bày địa đạo. Đây là xin giới thiệu với anh là đồ chiến lợi phẩm của bên đối phương mà bộ đội ta đã giành được và lấy đây xài và đánh lại đối phương. Dây lưng này, rồi bi đông này, cặp lồng này. Đấy, bộ đội ta là trong rừng Sát là chỉ dùng dao dùng búa để chặt cây, còn bên đây là miền định hướng.
Đây, nhìn định hướng của bộ đội ta. Phát hiện quân địch từ hướng nào tới là mình định hướng về hướng đó. Đây là thủy lôi mà bộ đội ta dùng để đánh tàu thuyền giặc ở ngoài sông, ngoài rừng sát, là gọi là thủy lôi. Là đánh dưới nước đó. Đánh dưới nước, đánh tàu, đánh thuyền dưới nước rất hiệu quả, gọi là thủy lôi. Cái này là ước lượng bao nhiêu ký anh? Cái này thì tùy theo lớn nhỏ, có cái 100-200 kg, 200-300 kg thì một con tàu lớn cũng có thể là bị nó đánh chìm luôn. Rất mạnh. Rất mạnh. Rất hiệu quả. Xin giới thiệu với quý vị và các bạn, bộ đội ta không phải là giỏi về đánh nhau không, nhưng ngược lại còn lấy bom đạn của giặc chế thành vũ khí đánh giặc rất hiệu quả. Và đây là công binh xưởng chế tạo vũ khí thuộc đoàn 10. Đoàn 10 đặc công rừng sát. Tổ hợp công binh xưởng chế tạo vũ khí thuộc trung đoàn 10 đặc công rừng sát. Vâng, đây là có bom lấy ra để chế tạo, lấy thuốc chế tạo thành mìn, thành vũ khí để đánh giặc. Vâng, chỉ một bàn tay đơn sơ mà làm ra những cái trái bom như thế này các bạn. Đây là họ là trái bom, lấy vũ khí của giặc tháo và chế tạo thành bom, thành mìn để đánh giặc. Cũng là chiến lợi phẩm của ta chiếm được của bên đối phương và về đây, và đến nay là vẫn là còn một kỷ vật. Đấy, mời quý vị thưởng thức xem, rất đơn giản. Đây là một cái lá thư gì đây? Viết thư của Tổng nha Cảnh sát Đô Thành Sài Gòn. Bộ đồ của bộ đội mình. Đây là một chiếc võng. Đây chiếc võng đó là chiếc mùng. Đây bi đông đựng nước, cặp lòng, muỗng và đĩa ăn cơm và một đôi dép cao su. Vâng, mời anh tiếp tục. Mời quý vị các bạn qua bên đây. Vâng, anh giới thiệu dây võng, dây dù, dây bao gai rồi cũng là đồ để dùng phục vụ cho đời sống và chiến tranh. Đến nỗi một cái bi đông mà bị bắn nát thế này thì người chắc là cũng không còn đó, nên là quý vị và các bạn xem đấy, cái bi đông đeo bên người mà còn bị bắn nát vậy đó. Đây là bộ đội ta dùng thuốc này, đây thuốc ngày xưa đang còn này, cúc áo này, đó. Đấy, đây là những chiến lợi phẩm với lại đồ dụng cụ. Viên đạn gì? Vâng. Viên đạn đó, đầu cái đó là cái đầu đạn của 12 ly 7 mà nó bị bắn mà nó bị vào đá, nó nứt ra mà người ta cũng còn giữ đến bây giờ. Đó các bạn nhìn lọ thuốc ampicillin của cách mạng ta, bộ đội ta trong một thời gian chiến đấu. Nói chung đây là di vật, từng đôi dép, đôi giày là của bộ đội ta đang còn lưu giữ đến giờ. Đấy. Rất đơn giản mà hiệu quả. Xin mời. Di vật liệt sĩ Tiếu đoàn 2, Trung đoàn 4, Sư đoàn 5, bộ đội 240 được tìm thấy trong quan tài tìm hài cốt liệt sĩ. Vâng, đây là những cái di ảnh mà còn trong quan tài họ đã tìm thấy. Và tiếp tục đây là những chiếc đài radio thời đó chỉ nghe thời sự. Vâng. Đây là một chiếc radio của bà mẹ Việt Nam anh hùng để nghe tin tức chiến thắng của quân và dân ta, đến nay vẫn còn lưu trữ trong nhà lưu niệm. Đây, mời quý vị xem. Đây. Đây, radio của mẹ Đào Thị Phấn, mẹ Việt Nam anh hùng, cơ sở cách mạng xã Phú Hội, dùng để nghe tin tức của địch báo cho ta. Và radio National Panasonic. Đây là những đồng bạc, cái đồng xu từ thời đó các bạn. Qua các thời kỳ, từ năm 75 trở về đây. Vâng. Và các bạn, tôi nói sơ qua để quý vị và các bạn biết, mìn này người ta gọi là mìn phao, rất hiệu quả. Mỗi khi muốn đánh tàu, đánh thuyền thì bơm cái phao này căng lên. Thí dụ như định cho nó là 100 mét tới đó, tới tàu là nó nổ lên là rất hiệu quả, nên người ta gọi là mìn phao. Đây là mìn phao, khối thuốc nổ nằm trên cái phao gọi là mìn phao, rất hiệu quả. Vâng, thưa các bạn, bọc phá phao, vũ khí tự tạo của
240 dùng để đánh cầu cắt đứt giao thông, hiện vật phục chế. Vâng, của bộ đội ta phục chế là tự tạo nha các bạn, bỏ trên một cái ruột xe, mà cái ruột xe thời bấy giờ là cũng phải từng vá từng tí nè các bạn, bọc phá phao. Còn đây xin giới thiệu với quý vị các bạn là mìn định hướng DH, vũ khí tự tạo của đoàn 240 dùng để đánh đồn địch rất có hiệu quả. Mìn định hướng DH, vũ khí tự tạo của D240 dùng để đánh đồn địch rất có hiệu quả. Nó nổ. Còn đây là nắp hầm bí mật. Nắp hầm bí mật. Vâng, thưa các bạn, đây là một cái nắp hầm mà gọi là chui xuống địa đạo đó các bạn. Các chiến sĩ chủ đoàn 240 nắp hầm bí mật, các chiến sĩ D240 đã dùng để đậy nắp hầm trú ẩn ở chiến trường Nhân Trạch, hiện vật phục chế. Xin giới thiệu với quý vị và các bạn, đây là đồ dùng bình thường của bộ đội ta. Bên đây là cái bộ đồ của y tá, y sĩ, y sao, cái ốc cắt bông băng. Đây là cái radio để đi tin tức. Đây là cái túi đựng bì đông. Đây là cái gọi là cái sạc cột. Nếu như mà ngày xưa là có cái này vô là để đựng tài liệu giấy tờ để đi. Là cái túi băng cá nhân. Mỗi người có một cái túi băng cá nhân. Đó. Còn cái kia là của y tá, dùng kéo cắt băng rồi banh kim đó là của y tá. Còn đây là đúng là mũ cối Trung Quốc ngày xưa. Đúng cái lỗ đó là bị đạn bắn hay là cái lỗ là bị đạn bắn, thì chắc anh bộ đội này chắc cũng không còn. Còn bên đây là cặp lồng và bi đông của Mỹ. Còn đây là cái vỏ súng ngắn của thời Mỹ US đây. Bộ súng ngắn của thời Mỹ đó. Vâng, các bạn nhìn cái đèn pin cái hồi cái thời đó các bạn, cái đèn pin đó là bắn dưới nước. Thắt lưng thu được của đại tướng Tùng trong trận đánh đồn Long Tân năm 1975. Huỳnh Văn Quyết, Nguyễn Huyết, hiện trưởng huyện Nhân Trạch, ghi đoạn 1969-1973 cung cấp. Đây là cán bộ các thời kỳ. Đây là mấy anh bộ đội đặc công rừng sát Đoàn 10 mà mình thì cũng không có chiến đấu với mấy anh này. Mấy anh này là đàn anh, nhưng mà mấy anh này là lập trên chiến công rừng sát bắn cua xanh nhà bè, bắn cua xanh nhà bè và bắn cua đá cảnh ra. Mình gọi mấy anh này là anh, mình đi sau mấy anh này là 2 năm. Đấy, nên là mình rất ngưỡng mộ mấy anh đặc công Đoàn 10. Cái ở giữa đó là cái gì? Cái này là trái lựu đạn. Cái này là trái lựu đạn này, đặc công này. Đây là gọi là lựu đạn mini. Cái đây là cái phao phải không? Cái ngậm trong miệng đấy làm phao phải không? Cái này là cái phao bơi dưới sông để thở. Đây. Ngậm miệng cái phao sông để thở. Ai cũng phải có cái miệng để bơi dưới sông để thở. Còn cái này đây là M67. Xin chào. Anh này anh có quả M67. Mình rút cái nói chi tiết cái đó đi. Cái này là để bộ đội mình là ngậm vào miệng bơi dưới sông trống lên để thở. Đấy, lấy không khí. Chỉ có bộ đội đặc công với có cái này thôi. Đấy, bơi dưới sông có khi là cả đêm nhưng mà vẫn thở được là nhờ cái này. Rất đơn giản nhưng mà hiệu nghiệm, mà hiệu quả. Đấy. Còn đây là trái lựu đạn quả dứa. Còn đây là trái lựu đạn mini. Còn đây là trái trái 67. Nó có nhiều thứ. Đấy. Còn này là tự lựu đạn cài. Cái cầm ở đây là bấm nổ hay gì cái đây cái gì? Cái này là cái kiểu như là định hướng. Cái gì để định hướng? Thế đó lại. Anh này là bên trinh sát.
về báo cho mấy anh này để đi đánh. Đoàn 10 bộ đội đặc công sát. Chính mấy anh này, chính công anh được đánh cua xăng là bây giờ đánh cua đạn thần uy hạ, đánh phở cắt lái của thời chế độ cũ. Trung đoàn 10 đặc công trinh sát. Tàu thuyền đã đấy đặc công đang trình kia chèo ở ngoài sâu này. Còn đây là trinh sát không chạy ở trinh sát. Đây là cái sơ đồ của đây cái là sơ đồ ngoài trinh sát. Sài Gòn này bây giờ cần chuộc Nhân Trạch, Long Thành, Biên Hòa. Đây là cái sơ đồ của huyện Nhân Trạch. Nhân Trạch thì ở chỉ là còn mấy huyện ở xung quanh để bộ đội ngoài trinh sát xài nha quý vị. Rất đơn giản mà hiệu quả. Lọc qua cái này để lấy nước ngọt, đổ nước mặn vào lọc vào nước ngọt để bộ đội xài. Đây là một khẩu AK, đây là khẩu AK, đây là AK, đây là một khẩu CKC, đây là một khẩu R15, AR-15 nha, AR-15 của Mỹ. Còn AK này là của mình, AK này là của mình, của Trung Quốc và của Nga hoặc của Tiệp. Hoặc là cái này là cái R15 của Mỹ. Còn đây, cái này là đặc biệt nhất nha quý vị. Đây là một khẩu đại liên đuôi cá. Đại liên đuôi cá. Đại liên đuôi cá. Rất nhẹ nhàng, rất mạnh, rất hiệu quả. Tại sao gọi là đuôi cá? Bởi vì đây cái đầu đây, cái này nó cái bám của nó xòe giống cái đuôi cá, người ta gọi là đại liên đuôi cá. Gọi là bắn gấp được không? Không gấp, cái này không gấp, đây không có AK bắn gấp, đây có AK bắn thẳng và AR-15 của mình và hai khẩu, một khẩu CKC. Đây khẩu CKC thì bắn có 5 viên thôi nha các bạn. Một viên đầu nòng đó là 6 viên. Còn 5 viên trong súng với một viên đầu nòng là 6. Còn AK được 31 viên. Tôi quay hết cái hoàn cảnh tí giờ nãy giờ mình không có. Xin quý vị, tôi cũng nói qua về cái sa bàn này. Đây là toàn bộ huyện Nhân Trạch là nằm trong cái sa bàn này. Đây là Phước Kiều này, đây là Phước Hiển này, là Phước Lai này, sông Đồng Nai này, Cù Lao Cồn này, Khua Buồm Thành Tuy Hạ này, đây. Đấy. Thành Khua Buồm Thành Hạ nói chung là cái sa bàn này là của cả huyện Nhân Trạch. Đó Khua Buồm Thành Tuy Hạ đó. Đây là Phước Khánh, sông Đồng Tranh, sông Đồng Kèo. Vâng. Sa bàn diễn biến trận đánh tại căn cứ huyện ủy Nhân Trạch từ năm ngày 27 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2 năm 1966. Đây là một khẩu CKC 5 viên. Đây là khẩu cặp pin. Đây là khẩu AK. Đây là bàn trong này. Xin giới thiệu với quý vị và các bạn này. Tại sao mà có quả lựu đạn nổ thế này, người ta gọi là mini. Cái loại này tự động cài nổ, không cần dây nào cũng nổ. Nếu quân địch mà bắt được ta rút chốt là nổ ngay, không có một giây nào chờ đợi. Tự sát, gọi là tự sát. Gọi là tự sát nếu như mà không để lọt vào tay địch. Còn đây là trông, đây là mình tự tạo này, đây là lựu đạn. Đấy, lựu đạn này người ta gọi là M67. Còn đây là mìn DH10, đây là DH8 định hướng. Đấy.
Đây là DH10. Nhìn DH10. Đây là tự tạo luôn hay là Cái này là không phải tự tạo chính của nó, nhưng mà còn có cái của cái này là đèn nổ. Nè. còn cái kia là la bàn hay gì? Cái bên kia Cái này là cái la bàn của Mỹ, đó là dùng cho bộ binh hoặc là xe tăng đi, là cái la bàn. Đây, xin quý vị, nhưng một cái cuốc mà bị bom đạn như thế này thì con người còn gì nữa? con người ta còn cái gì để mà nói nữa. Vâng, một cái cuốc mà được 2 lỗ. Một cái cuốc Anh có 3 lỗ. Anh có nghĩ cái đạn gì nó bắn như thế này không? Anh theo anh cái này là đạn nhọn, đạn nhỏ là nó rất gọn. Nhưng mà đây một là có thể là gặp đạn pháo. Anh quay cái lỗ ra đây, đó. Có thể là gặp đạn pháo hoặc là M79. Nếu như cái cuốc thế này thì người không bao giờ mà còn nguyên vẹn. Đấy. Nếu mà đạn nhọn thì nó bằng một cái lỗ bằng đầu đũa châm thôi. Nhưng mà đây là gặp một quả M79 hoặc là đạn lớn hơn nữa, đạn phá được Trung Liên rồi gì đó, đúng không? Thì cũng thành lỗ nhọn thôi. Đây là đạn xuyên nổ. Gặp vào đây nó nổ thì nó mới bay ra. Đó các bí thư ủy nhân tài qua các thời kỳ, bí thư và bí thư qua các thời kỳ từ năm 75 trở về đây, nhân chứng lịch sử. Bây giờ người còn người mất, nhân chứng lịch sử. Đấy. Đây là những người khai phong địa đạo để tìm hài cốt lịch sử. Các người ở đây người đang hoạt động. Vâng, thưa các bạn, tất cả những cái dữ liệu mà trong khu trưng bày của đường sắt này thì mình chỉ tóm tắt những nội dung, còn những cái yếu xứ thì thực tế mình chưa biết các bạn. Thì mong tất cả các bạn thông cảm để còn mình tìm hiểu những dữ liệu hay hơn để chúng ta tìm hiểu những cái chứng tích lịch sử phong trào ta để lại cái tự hào như vậy. Thì kết thúc là công tác sơ bộ nha quý vị và các bạn. Với nhiều đây thì quý vị và các bạn cũng đã hiểu được phần nào về lịch sử và coi như là cuộc sống của bộ đội của cha ông ta ngày xưa rồi đi qua đến ngày hôm nay. Vâng, xin thân chào. Chúc năm mới sức khỏe, hạnh phúc, gặp nhiều may mắn. See you again. Ok. Chào đi. Nếu ai mà đến Nhân Trạch, Đồng Nai thì xin mời đến huyện Nhân Trạch. Nhà trưng bày rất nhiều đồ lưu niệm. Trưng bày rất nhiều đồ từ thời bộ đội xài về đời chứ không có phải là ai cũng có điều kiện mà đi thăm cả. Nếu ai không có điều kiện thì xin mở YouTube của Thanh Long 47. Thanh Long 47 để xem thêm nha. Rồi xin chào. Chúc anh sức khỏe hạnh phúc. Thân chào. Xin chào Thanh Long 47.